Não, nem vender. Bom, Ah, ok. tá bom. Não tô vendo, não. Mina, sabe quem é tu, apa, udang? Sabe quem é udang? Udang kering. Xin nhớ, xin nhớ. Cái thứ hoa trời ấy mà. Gata là con có? Ừ. Gata? Ừ. So you get the camera and you take the picture.